Kết vẽ chân mày bằng Photoshop. Rồi, để vẽ được chân mày thì mình khuyến khích mọi người là sử dụng bút Wacom thay vì đường chuột. Thì lý do tại sao phải sử dụng Wacom thì mình sẽ giải thích cho mọi người. Và trước tiên mình sẽ tạo một layer, Ctrl Shift N, lông mày. Rồi, tiếp theo mình sẽ chọn màu của lông mày. Đây, chúng ta sẽ chọn một cái màu tương ứng với lông mày có sẵn ở đây. Và chúng ta sẽ sử dụng công cụ brush để cho mình opacity và flow là 100%. Nếu mà mình dùng chuột đó, thì chúng ta sẽ vẽ ra những cái đường lông mày như vậy này. Đấy, nó to, nó đều nhau. Nó không thể mà đúng ra lông mày là nó phải đầu to và cái đuôi nó nhỏ dần, nó phải sắc ở cái đuôi nó nhọn hơn. Chứ nó không ngang như vậy thì nó không có giống thật. Và khi chúng ta sử dụng bút Wacom thì sao ạ? Thì mình sẽ nhấp vào đây, sau đó click vào Sharp Dynamic. Đây, mọi người có thể thấy ở phía dưới là cái đuôi này nó sẽ nhọn, nó sắc hơn, là nó sẽ giống thật hơn. Rồi, đây, sau đó mình sẽ thay đổi phóng to thu nhỏ cái brush cho nó tương ứng. Và có một cái hay nữa là khi sử dụng bút Wacom chúng ta sẽ tận dụng được áp lực bút để chúng ta vẽ được cái chân mày to hay là nhỏ. Ví dụ mình đè mạnh tay này, đấy, chúng ta sẽ vẽ được cái chân mày nó to, và đè nhẹ tay, đấy, nó nhỏ hơn. Đó, tùy theo cái lực mà chúng ta đè lên thì chúng ta sẽ vẽ được sợi chân mày to hay là nhỏ. Đấy, chúng ta có thể thoải mái sáng tạo được. Và đúng là thực tế thì nó phải có sợi to sợi nhỏ thì nó mới giống thật được. Rồi bây giờ mình sẽ áp dụng vào thực tế. Thì bây giờ nếu mà cái chiều của lông mày nó không có thuận tay với mình thì mình sẽ sử dụng phím R, mình quay cho nó thuận chiều với bàn tay của mình. Rồi mình sẽ vẽ ra những cái chân mày đây. Bằng việc đè mạnh tay hay là nhẹ tay thì mình sẽ vẽ được chân mày sợi to sợi nhỏ khác nhau, và trông nó rất là tự nhiên. Cái này có thể áp dụng để vẽ tóc, vẽ lông mi. Rồi tiếp theo, bây giờ mình sẽ cho nó mờ bớt đi, cho nó thật hơn nữa thì sẽ vào filter, blur, Gaussian blur. Rồi, ở đấy nó mờ nhiều quá, mình để thông số nó nhỏ thôi, 0.3, 0.2. Rồi ok, và có thể cho nó một chút noise để nhìn càng thật hơn nữa. Vào filter, noise, add noise. Rồi mình để một chút thôi, tầm 0.5 thôi. Ok, và giả sử mà chúng ta làm nó đậm quá, chúng ta có thể giảm opacity của nó xuống. Đây, như vậy là chúng ta đã tạo được xong phần lông mày, bổ sung thêm phần lông mày để cho bức hình trở nên đẹp hơn. Ok, cảm ơn mọi người đã xem video. Nếu thấy video này bổ ích, mọi người đừng quên cho mình một like, một subscribe. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Chúc mọi người thành công.